Em dám ca cải lương, anh dám đờn cho em hát cải lương lắm. Hỡi phu tướng, cách tường thành phu tướng không thể nào thấy được, nhưng tâm linh chàng ắt sẽ cảm thông. Nay thiếp vọng bàn thờ trước ngưỡng cửa miếng lâu thành, hương khói nhạc xin chàng chứng giám. Nhớ năm xưa chúng ta hiệp cân, đã lại nhau ba lại đi dày cuộc trăm năm. Thời gian qua thiếp chưa từng lỗi đau nhớ nghiệp, chàng cũng vẹn nghĩa tình phu chàng với thiếp cùng chung chí hướng, vai kề vai gánh nặng non sông. Nhưng hỡi ơi chi tan bồng nay chưa hiệp thoa, thì đường âm dương cách trở lành lành an mấy sâu. Thiếp xin được y quấn dành khăn tang y trắng lên đầu, lại thứ nhất thiếp xin tạ tội vì không mà đủ tài cứu y nội phu quân. Lại thứ hai thiếp mong được thứ tha vì đau lòng tê sống người bạn trăm năm chăn gối. Ôi trời liên lâu chưa tan hồi trong trần, mà đất mây lên đi qua lá dội thương sâu. Xuất sắc. Em có biết không? Anh không ngờ là em ca cải lương nhịp nhàng ngon lành dữ vậy hả? Tại vậy.